Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Trong video trước, chúng ta đã tìm hiểu về IoT Gateway là gì, chức năng của nó là gì, các ứng dụng của IoT Gateway trong công nghiệp và các lĩnh vực ngoài công nghiệp. Chúng ta cũng đã tìm hiểu về các thông số kỹ thuật của IoT 2040. Nếu các bạn chưa xem qua những nội dung này và muốn xem lại, các bạn có thể truy cập vào YouTube của chúng tôi để xem lại danh sách video hướng dẫn sử dụng IoT 2040. Đây là video thứ hai trong chuỗi video hướng dẫn sử dụng IoT 2040. Trong video này, chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách tải và cài đặt hệ điều hành cho IoT 2040. Chúng ta sẽ kết nối đến IoT 2040 thông qua giao thức SSH bằng một SSH client thông dụng là PuTTY và thực hiện một số setup cơ bản trước khi có thể chính thức đi vào lập trình IoT 2040. Cuối cùng, chúng ta sẽ tìm hiểu cách đăng ký một tài khoản trong forum cộng đồng những người dùng IoT 2040. Trong forum này, các bạn có thể tải về code mẫu của các ứng dụng mà các thành viên trong diễn đàn đã thực hiện, cũng như đặt câu hỏi và nhận được giúp đỡ từ các thành viên giàu kinh nghiệm tại đây. Đây là một nơi chứa rất nhiều thông tin hữu ích cho bạn, kể cả trong quá trình bạn làm quen sử dụng IoT 2040 cũng như trong quá trình thực hiện dự án. Bạn thực sự không nên bỏ qua diễn đàn này đâu. Ok, nào, chúng ta cùng bắt đầu thôi. IoT 2040 sử dụng hệ điều hành nhân Linux. Hệ điều hành này đã được đóng gói thành một ảnh có đuôi là WIC. Các bạn có thể tải hệ điều hành này từ trang hỗ trợ của Siemens. Ở thời điểm hiện tại của video này, phiên bản hệ điều hành là 2.6. Các phiên bản mới hơn khi ra mắt sẽ được cập nhật liên tục tại trang này để đảm bảo bạn sẽ luôn tải được phiên bản mới nhất của hệ điều hành. Link tải về chúng tôi đã để dưới phần bình luận và phần mô tả của video. Các bạn có thể kéo xuống dưới để tải về nhé. Ngay sau khi bấm vào đường link tải về, trang web sẽ yêu cầu bạn đăng nhập. Nếu chưa có tài khoản, bạn có thể đăng ký một tài khoản miễn phí. Sau khi đăng ký thành công, bạn có thể quay lại để tiếp tục tải. Bạn chú ý lưu lại tài khoản này vì bạn sẽ dùng nó để đăng nhập vào diễn đàn của cộng đồng những người dùng IoT 2040 sau này. File tải về là file nén đuôi zip. Các bạn giải nén ra bên trong được một file ảnh đuôi WIC. Đây là file ảnh của hệ điều hành. Chúng ta sẽ dùng file này để ghi vào thẻ microSD. Và sau khi đã có file ảnh, chúng ta cần chuẩn bị thẻ nhớ microSD để ghi ảnh vào. Và một công cụ rất hữu ích cho các bạn đang dùng Windows đó là Disk Management. Bạn sẽ cần dùng đến công cụ này khi thẻ nhớ của các bạn không phải là một thẻ nhớ mới mua từ cửa hàng về. Còn nếu thẻ nhớ các bạn là thẻ nhớ mới, các bạn có thể bỏ qua bước này. Bạn chỉ cần ghi thẳng ảnh vào thẻ thôi. Các bạn bấm chuột phải vào biểu tượng Windows ở góc màn hình, chọn công cụ Disk Management. Và mình sẽ giải thích lý do vì sao các bạn cần phải làm điều này nếu các bạn dùng một thẻ nhớ cũ. Ở đây mình có một thẻ nhớ đã được sử dụng trước đó, không phải 100%, nhưng tùy vào bạn dùng thẻ để làm gì. Sẽ có khả năng thẻ bị chia thành nhiều phân vùng khác nhau, và nó là nguyên nhân cho một số trường hợp ghi ảnh vào thẻ thất bại. Dù cho bạn format bao nhiêu lần, nếu các bạn không gom các phân vùng này lại thành một, bạn sẽ không thể nào ghi ảnh vào thẻ nhớ được. Và cách đơn giản nhất là chúng ta xóa đi các phân vùng màu xanh bằng cách bấm chuột phải vào nó và chọn Delete Volume. Nó sẽ chuyển thành vùng màu đen, tức là các phân vùng chưa được khởi tạo. Chúng ta sẽ xóa lần lượt các phân vùng này và sau đó gom thành một vùng chung. Nhưng có một phân vùng đặc biệt mà Windows sẽ không cho phép bạn xóa, đó là vùng System. Đây là vùng chứa bootloader và các driver máy tính dùng để khởi động trước khi vào hệ điều hành. Để xóa vùng này, chúng ta sẽ chuyển kiểu vùng từ System sang vùng Data và sau đó chúng ta sẽ xóa nó như bình thường. Bạn có thể tải và cài đặt các công cụ định dạng phân vùng để làm điều này. Nhưng để tiết kiệm thời gian hơn, bạn có thể dùng công cụ có sẵn của Windows là Diskpart. Dùng tổ hợp phím Windows R để mở cửa sổ Run và gọi Diskpart, công cụ hiện lên dưới dạng cửa sổ lệnh. Chúng ta sẽ liệt kê các ổ cứng và thẻ nhớ mà máy tính đọc được. Ở đây mình có một ổ cứng dung lượng gần 500GB và một thẻ nhớ 16GB. Mình sẽ chọn thẻ nhớ để tiếp tục thao tác. Mình tiếp tục liệt kê các phân vùng bên trong thẻ nhớ. Ta có một phân vùng kiểu System. Đây chính là vùng ta đang muốn xóa. Chúng ta sẽ chuyển vùng này từ kiểu System sang kiểu Data bằng cách thay đổi Type ID của nó. Mỗi kiểu phân vùng sẽ có một Type ID tương ứng. Bằng cách đổi Type ID thì kiểu phân vùng cũng sẽ thay đổi theo. Ở đây mình chưa chọn phân vùng cần phải thay đổi Type ID. Mình cần chọn phân vùng trước, sau đó sẽ đổi Type ID của nó. Thật không may là Type ID này khá dài, nhưng các bạn có thể copy nó ở phần bình luận và mô tả của video nhé. Sau khi thay đổi xong, chúng ta có thể xóa phân vùng này và khởi tạo lại toàn bộ thẻ nhớ dưới một phân vùng duy nhất. Các bạn cũng có thể thay đổi tên thẻ nhớ thành bất kỳ tên nào các bạn muốn, hay thay đổi chữ cái ký hiệu thẻ FHG hay là một chữ cái nào đó. Ok, thẻ nhớ đã trở lại như mới. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng phần mềm ghi ảnh hệ điều hành vào thẻ. Link tải của phần mềm ở dưới bình luận và mô tả của video nha. Rất dễ dàng phải không? Vậy là chúng ta đã cài đặt hệ điều hành vào thẻ nhớ.
Bây giờ lắp thẻ vào và khởi động IoT 2040 lên thôi. Các bản S1 của IoT 2040 đã được cài đặt sẵn IP 192.168.200.1. Để kết nối đến card mạng này, chúng ta cần đưa card mạng của máy tính về cùng lớp mạng. Ở đây, mình sẽ gắn IP cho card mạng máy tính là 192.168.200.2. Sau đó chúng ta kiểm tra kết nối đến IoT 2040 qua lệnh pin. Nếu tại bước này bạn không thể pin được, hãy kiểm tra lại cáp kết nối và chắc chắn rằng bạn đang kết nối đến card S1 của IoT 2040. Để kết nối đến IoT 2040 và tùy chỉnh cấu hình thiết bị, ta cần một SSH client. Bạn có thể dùng PuTTY như mình đang dùng. Bạn vào trang chủ của PuTTY để tải và cài đặt. Mình đã để link tải về dưới phần bình luận và mô tả. Chúng ta kết nối đến IoT 2040 qua địa chỉ IP mặc định là 192.168.200.1 hoặc các bạn để mặc định là 22. Cũng giống như Windows yêu cầu tài khoản và mật khẩu để đăng nhập. Khi bạn kết nối thành công vào một máy tính Linux qua SSH client, thiết bị sẽ yêu cầu bạn nhập tài khoản và mật khẩu. Tài khoản mặc định của IoT 2040 là root và không cần password. Sau này các bạn có thể đặt password cho tài khoản trong phần cài đặt. Chúng ta kiểm tra các thông số hoạt động của IoT 2040. Các bạn có thể kiểm tra tổng dung lượng bộ nhớ bằng lệnh DF. Mình đang dùng thẻ nhớ 16GB sau khi cài đặt xong hệ điều hành. Tổng dung lượng bộ nhớ là 14GB. Trong đó có 1,3GB dành cho hệ điều hành, chiếm khoảng 10% tổng dung lượng, và 12GB còn trống. Với hệ điều hành Windows, các bạn có thể dùng Task Manager để kiểm tra các ứng dụng nào đang chạy và tài nguyên chúng đang sử dụng là bao nhiêu. Chúng ta có thể sắp xếp theo RAM hoặc CPU để xem ứng dụng nào đang chiếm nhiều RAM hoặc CPU nhất. Trên Linux cũng vậy, các bạn dùng lệnh top kèm theo option Memory hoặc CPU để sắp xếp các ứng dụng theo thứ tự dùng tài nguyên giảm dần. Như vậy các bạn có thể kiểm tra được ứng dụng nào đang dùng CPU hoặc là RAM nhiều nhất. Đây là các lệnh cơ bản mà các hệ điều hành nhân Linux hỗ trợ. Ngoài ra, IoT 2040 được hỗ trợ một giao diện phát triển trong Python để cài đặt và cấu hình các thiết bị dễ dàng hơn. Để vào giao diện cấu hình cài đặt, từ cơ số lệnh chúng ta gõ IoT 2000 Setup. Và giao diện cài đặt hiện lên, chúng ta có 4 nhóm cài đặt chính: các cài đặt liên quan hệ điều hành, cài đặt mạng, cài đặt phần mềm và service, và cuối cùng là cài đặt về các trang giao tiếp của IoT 2040. Chúng ta sẽ đi vào từng nhóm cài đặt để xem các thiết lập bên trong. Đầu tiên là nhóm cài đặt liên quan hệ điều hành. Bên trong nhóm này các bạn có thể thay đổi tên của thiết bị thông qua thiết lập hostname, thay đổi mật khẩu tài khoản root thông qua thiết lập password và đổi múi giờ bằng cách vào thiết lập time zone. Còn nhóm cài đặt mạng sẽ cho phép các bạn tắt hoặc mở hai card mạng của IoT 2040. Để tắt card mạng đi, các bạn dùng phím điều hướng trỏ đến card mạng bạn muốn tắt và dùng phím cách để bỏ dấu sao trước card mạng. Sau khi chọn xác nhận OK, giao diện sẽ lần lượt hiển thị địa chỉ IP của từng card mạng. Tại đây các bạn có thể thay đổi địa chỉ IP của chúng tương ứng với ETH0 là card S1 và ETH1 là card S2 được ký hiệu trên vỏ thiết bị. Đến với nhóm cài đặt software, Set Package Repository cho phép bạn tải về các package mới. Để xóa đi một package, chúng ta có thể vào thiết lập Manage Packages. Phần thiết lập Auto Start, bạn có thể chọn service nào sẽ tự khởi động khi mở nguồn IoT 2040. Nếu bạn không muốn một service nào đó tự chạy, bạn có thể bỏ chọn bằng phím cách và xác nhận OK. Phần cuối cùng là thiết lập giao tiếp của thiết bị. Phần này chứa một số thiết lập như thiết lập cổng COM, thiết lập các kênh tín hiệu digital hay analog, hay tắt mở các kênh tín hiệu I2C, SPI, UART. IoT 2040 có hai cổng COM. Để chọn chuẩn giao tiếp tín hiệu của mỗi cổng là RS232, 485 hay 422, các bạn có thể vào thiết lập cổng COM và chọn tương ứng cổng muốn tùy chỉnh, sau đó chọn chuẩn tín hiệu mà bạn muốn dùng. Ở phần thiết lập tín hiệu I/O, các bạn có thể thấy được chân nào đang được dùng làm GPIO, tức Digital Input hay Output, hay chân nào đang là ADC, tức là chân Analog Input. Đó là các thiết lập cơ bản để kiểm tra sau khi cài đặt thành công hệ điều hành cho IoT 2040. Trong thực tế, để giải quyết các yêu cầu của một dự án, các bạn cần phải lập trình cho thiết bị. Để giải quyết các vấn đề như giao tiếp với PLC, đọc tín hiệu từ cảm biến, các tín hiệu đồng hồ đo điện năng, đồng hồ đo nước, sau đó là lưu trữ các dữ liệu trong thiết bị hay đưa về cơ sở dữ liệu cloud, hoặc thiết kế giao diện web hiển thị dashboard thông tin tổng quát của các dữ liệu mà thiết bị thu thập được. Tất cả những chủ đề này chúng tôi sẽ hướng dẫn thực hiện trong các video tiếp theo, hãy đón theo dõi nhé!
Và trong phần cuối của video này, chúng ta cùng ghé vào diễn đàn những người dùng IoT 2040 trên thế giới. Diễn đàn này là nơi các thành viên chia sẻ các project họ đã thực hiện và cũng là nơi chúng ta có thể tìm kiếm trợ giúp khi gặp sự cố hay cần tư vấn khi thực hiện dự án. Link vào diễn đàn chúng tôi để trong phần bình luận và mô tả của video. Ở thời điểm hiện tại, diễn đàn dành cho IoT 2040 chia thành 3 nhóm chủ đề: các bài hướng dẫn sử dụng, phần thảo luận về cài đặt phần mềm và lập trình, cuối cùng là các thảo luận về phần cứng của thiết bị. Mình sẽ đi lần lượt vào từng nhóm chủ đề để xem qua các nội dung. Phần hướng dẫn sử dụng, trong đây có rất nhiều bài viết dưới dạng các ứng dụng đã hoàn chỉnh được chia sẻ công khai kèm với source code. Để tìm nhanh các bài viết có liên quan đến chủ đề mà mình đang tìm hiểu, mình sẽ gõ từ khóa tìm kiếm vào ô tìm kiếm này và Enter hoặc bấm Search. Đây có một hướng dẫn lập trình IoT 2040 bằng phần mềm lập trình Arduino. Đúng rồi, các bạn không nghe lầm đâu. Ngoài cách lập trình với Node-RED đơn giản hay lập trình với các công nghệ lập trình cấp cao trong một máy tính Linux, IoT 2040 còn có thể lập trình bằng phần mềm của Arduino, tận dụng được lợi thế về các thư viện Sketch có sẵn của Arduino để nhanh chóng hoàn thành ứng dụng của bạn. Đây là một tính năng khá hay. Nếu bạn đã quen với lập trình Arduino, bạn có thể sử dụng cách này. Trong nhóm chủ đề về phần mềm và lập trình, đa số các bạn sẽ tìm thấy những câu hỏi về các sự cố cần tìm hướng giải quyết, hay các câu hỏi tìm kiếm hướng tư vấn để thực hiện một ý tưởng nào đó. Nếu bạn đang gặp sự cố về phần mềm hay lập trình, các bạn có thể đặt câu hỏi vào đây. Nhưng cũng có thể có người đã hỏi câu hỏi như bạn trước đó và nhận được câu trả lời rồi. Nên các bạn hãy tìm kiếm với từ khóa trước khi đặt câu hỏi nhé. Như vậy sẽ tiết kiệm thời gian của bạn hơn. Nếu các bạn có câu hỏi về phần cứng, thì có thể đặt câu hỏi trong nhóm cuối cùng là thảo luận về phần cứng. Và hãy nhớ tìm kiếm các câu hỏi trước đó. Rất có thể bạn sẽ tìm được câu trả lời của ai đó đã gặp các vấn đề tương tự như bạn. Và đó là nội dung của video ngày hôm nay. Trong các video tiếp theo, chúng tôi sẽ hướng dẫn cách lập trình IoT 2040 để giải quyết một số bài toán như giao tiếp với PLC, đọc tín hiệu từ đồng hồ đo điện năng, đồng hồ nước, lưu trữ các dữ liệu tại thiết bị hay đưa về cơ sở dữ liệu cloud, cũng như một số hướng dẫn kết nối phần cứng của thiết bị. Nếu có chủ đề nào đó các bạn đang quan tâm, hãy comment bên dưới video. Chúng tôi sẽ tổng hợp và thực hiện trong thời gian sớm nhất. Để chắc chắn không bỏ lỡ video hướng dẫn nào, các bạn hãy subscribe kênh của chúng tôi. Và nếu video này hữu ích cho bạn, đừng quên để lại một like nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.